Mít non này, mít non quê mình này, mùa này mùa mít non này làm gỏi ăn ngon cực. Thứ nhất là luộc ăn này, thứ hai là xào ăn này. Mọi người quê mình thường hay xào với lá chanh á, xong rồi bỏ lạc vô này, bỏ tỏi vô, xong rồi xào lên, xong rồi ăn với bánh tráng cũng rất là ngon luôn đó mọi người. Quê mọi người thì sao, có ăn mít non như thế này không hả mọi người? Cái mít non này nó ngọt đó mọi người, dễ ăn lắm. Mọi người thử làm ăn xem. Quê mình cái này phổ biến lắm. Cái vỏ ngoài đã cắt sẵn rồi, người ta cắt sẵn người ta bán, nhưng mà mình về mình cắt thêm cái vỏ dài dài ở trong nha. Bởi vì cái vỏ ở trong nó chát lắm mọi người. Nó có mủ á, có mủ non của mít đó, nó chát lắm. Xong rồi sắt mỏng ra, xong rồi sắt cho mỏng ra, rồi xào lên với tỏi và bỏ gia vị vào á, xong rồi bỏ lá xanh vào ăn với bánh tráng, ngon tuyệt vời luôn. Sau khi nhăm một lúc thì mít đã chín rồi, mít đã mềm rồi thì mình sẽ bỏ cái lá chanh này vào quẩy nha mọi người. Bỏ lá chanh này xong là mình tắt bếp liền, không nó bị đắng lá chanh nhé mọi người. Mình trồng được mấy quả cà này, bây giờ đầu tháng 4 nó bắt đầu ra hoa.
Nó chưa có trái đâu mọi người. Cà sống này mà chấm với mắm ruốc thì ăn bao ngon luôn á mọi người ha. Không biết mọi người giống mình không. Còn bây giờ thì thành quả nham mít của mình cũng đã chín rồi nè mọi người ơi. Bây giờ cuốn với bánh tráng ăn thôi. Lấy bánh tráng xúc ăn thôi. Giống như con hến. Giống như con hến đó mọi người. Xúc ăn giống như con hến vậy đó. Nó cũng ngon ngon vậy đó. Kiểu cái nham mít này nó non, nó ngọt đó. Mình nghe nói mấy bà đẻ là ăn cái này lắm sữa. Không biết có phải không nữa. Quê mình bây giờ nắng quá mọi người ơi. Mới sáng sớm mà nó nắng nắng mà nãy giờ làm ướt mồ hôi luôn đó mọi người. Xong rồi bây giờ đứng nấu ăn mà mồ hôi đầm đìa luôn này. Mình bỏ chút kẹo màu vô là cái màu thịt nó lên nâu nâu thế này. Trời xong ơi. Đây là bố mình với mấy ông hàng xóm đánh cờ tướng này mọi người. Ở quê mọi người lớn có đánh cờ tướng như thế này không? Ở nhà mình luôn có một bộ cờ tướng thì chiều chiều mấy ông rủ nhau đánh cờ này. Nhìn cũng hay ha mọi người. Sao người ta biết chữ trên này người ta đánh hay vậy mọi người. Thấy mới quên nhiều trong tay mà để có người đây là rước khoát cái người như là rước khoát này. Ơi, một trái dưa lại dưa hấu vào tủ lạnh rồi cắt ra ăn, mát quá trời mát là mọi người ơi, giải khát mùa hè. Mặc áo gì con? Dưa hấu bây giờ quê vào trúng mùa vụ của nó nên cũng rẻ mọi người. Mình mua trái dưa hấu này có 20.000. Đặt chìa vô với tươi cây tiệc là mọc lên cây dưa hấu. Đúng rồi. Cô hột để mà mọc lên cây dưa hấu nhưng cô hột ra ăn hết hột ra lấy gì mà cây dưa hấu mà mọc chỗ để mà ra trái mà ăn. Nhưng mà nó vô hột tít. Mọi người có biết cái gì đấy không? Đây là con sứa biển đó mọi người. Mấy cái người làm biển đó, người ta lấy về xong rồi người ta ép nước ra, cái ướp cái lá gì á, xong rồi nó thành nó hút cái nước ra, xong rồi nó bé thành như thế này này, xong nó vàng khè này này, sứa biển này, ăn với rau thơm này, gồm rau húng chanh, rau húng chó này, rau kinh giới này. Thì bây giờ mình sẽ đi sơ chế con sứa này nha mọi người. Con sứa này người ta đã cắt sẵn rồi, người ta ướp sẵn rồi, bây giờ mình chỉ rửa sạch và ăn thôi.
ơi, người ta ướp lá gì mà rất là thơm luôn đó mọi người. Hình như lá dung cái gì. Đây này mọi người nhìn này, bóc ra được một lớp thế này, lớp trong này là nó nhẵn, lớp ngoài này là nó bị nhăn nó, xong nó bị dính cát trong nó quá trời luôn đó. Bóc cái lớp này ra. Bởi vậy mua con này ăn nhưng mà sơ chế nó rất là cực luôn đó mọi người. Sơ chế rất là lâu, bóc tách từng miếng luôn. Bây giờ đã sơ chế xong thì bây giờ mình sẽ cuốn một miếng bánh tráng, một miếng rau, một miếng sứa, cuốn chung lại, và bây giờ không thể thiếu đó là nước chấm là mắm ruốc. Mắm ruốc là không thể thiếu nha mọi người. Ngon hay không là nhờ mắm ruốc đó mọi người ơi. Không hiểu sao ngày xưa ai mà nghĩ ra được cái món này hay vậy chứ.